Ổn chưa? nó không lấy mà nó ổn. Buôn với một con. Sẽ không cho nhau không đó.
Ủa giờ nó phi lỗ không? Phi nhiều. Nếu mà bây giờ trai thì nó thật. Mạnh lên đâu vậy? Mà đó có slap man slap mày không về anh bảo mà cho đặt một thòng ngày mới ngày ngày 5 ngày buồn gặp trong con muốn lý thằng buồn mới lê cho đến mày như vậy rồi cái tên gì dạ má thì phải hơn là sao không con ra nhầm một lại ra một mô to đi rồi ngày trôi năm đó ngày trôi năm tại anh ngọt thôi anh cho máu mà thèm phải thế thấy lõ ba mà rồi cái lỗi chưa đi rồi cái lỗi mũi tham má mà không thì là lỗ mũi tham má pha cái lỗ pha ngay nước bát má hồi nãy mà tay sân ôi này mà bắt được thế bắt bia bắt sầm lên bắt sầm lên quấy nhiều chứ không phải thằng đó chứ
Cô thấy cô thì không lấy cô đẹp xanh nó. Có thôi ha. Bay miền nhưng mà chưa đấy, mà chưa xong mà. Đốc nấu. Đốc nấu. Ổn chưa?
cái đó mà khang bây giờ mình đang chia ai thôi chia mà cả các cây của em vui thì phi chưa thể hoạt xe chia sang cây một